Đây, anh em tôi sẽ ra đây cắt thử cái đầu tỉa hàng rào này, hàng rào này. Đấy. Bỏ xuống. Việc gì phải vắt thế, bỏ xuống ra xong đeo lên. Hơi xít cho môi chưa đủ mỡ của nó. Đấy, cái đầu nó có thể chỉnh được xoay 360 độ nhá. Bỏ xuống chỉnh đi. Đưa hẳn với cánh to này. Đấy, qua cái độ sắc nó giờ đi hết nha, người to có tay út đi hết. Đấy. Rồi, thoải mái. Đấy, tỉa cho ông gọn luôn. Tỉa ra cái chỗ này ra này, tỉa luôn đi cho nó gọn luôn. Đấy, các bạn thấy độ sắc của nó chưa? Đấy, vậy nếu các bạn là muốn mua tỉa hàng rào này thì hãy liên hệ đến số máy ở trên màn hình nhá. Rồi, xin chào và hẹn gặp lại.